Giang sao Việt xót xa khi nhận tin tang sự từ ca sĩ Hồ Lệ Thu. Biết tin buồn, đông đảo đồng nghiệp và khán giả đã vào chia buồn cùng với Hồ Lệ Thu. Mới đây, ca sĩ Hồ Lệ Thu bất ngờ cập nhật ảnh đại diện bông hoa hồng trắng kèm theo dòng trạng thái. Nàng đã cố gắng hết sức để chờ con về, giờ hãy về với Phật nàng nhé. Con gái đã kịp về với má ngày cuối cùng. Dẫu biết ngày này rồi sẽ đến, nhưng con không khỏi bàng hoàng má ơi. Ngay sau khi chia sẻ bài viết, đông đảo đồng nghiệp và khán giả đã vào chia buồn cùng với Hồ Lệ Thu. Nhà báo Song Minh, em xin chia buồn với chị và gia đình. Bà chủ Thúy Nga Paris, anh chị thành thật chia buồn cùng em, thương em. Hoa hậu Giáng My, mong cho bác ra đi thật bình an nơi chính suối. Ca sĩ Đan Trường, anh xin chia buồn với Thu và gia đình. Nghệ sĩ ưu tú Trịnh Kim Chi, chia buồn cùng em và gia đình. Hồ Lệ Thu tên thật là Tào Thế Lệ Thu, sinh ngày 19 tháng 10 năm 1973 tại Hà Nội, là một trong những nữ ca sĩ nổi tiếng được khán giả trong nước cũng như hải ngoại yêu thích và đón nhận. Những ca khúc được thể hiện phải kể đến đó là Dấu Yêu Ngày Xưa, Con Tim Dại Khờ, Để Ta Say. Tài năng của Hồ Lệ Thu được biết đến khá sớm. Cô từng cùng Thúy Uyên lập ra nhóm nhạc Techno. Sau đó, Hồ Lệ Thu sang nước ngoài định cư và hát cho trung tâm Thúy Nga. Hồ Lệ Thu còn lập quỹ từ thiện để giúp đỡ những hoàn cảnh khó khăn. Hồ Lệ Thu trải qua 3 cuộc hôn nhân. Cuộc hôn nhân đầu tiên gãy gánh khi cô còn ở Việt Nam. Lúc đó Lệ Thu rất trẻ, đang thời sung sức đi hát. Người chồng đầu của tôi lại khá gia trưởng. Lấy anh tôi như gái ngoan, suốt ngày ở nhà, chỉ biết đi chợ nấu nướng. Tôi hy sinh nhiều thứ, bỏ cả nghề hát để tề gia nội trợ. Nhưng khi tôi muốn về thăm mẹ, anh lại không cho. Nhiều lần như thế tôi quyết định chia tay sau khi có chung một con gái. Lần kết hôn thứ hai là một người đàn ông Pháp. Khi ấy tôi cùng anh sang Pháp sống. Tôi từng nghĩ đàn ông phương Tây hay chiều chuộng ga lăng với phái đẹp. Nhưng ở với anh suốt ngày tôi bị nhốt trong nhà. Anh muốn sở hữu tôi như một món đồ. Mỗi ngày anh chỉ phát đủ tiền cho tôi đi chợ. Tôi chịu đựng suốt 5 năm vì không muốn thêm một lần đổ vỡ. Điều cay đắng nhất là tôi mang tiếng lấy chồng Tây mà không lo được cho mẹ. Tôi rất thích có một đứa con lai, nhưng anh thì không muốn dính líu tới chuyện con cái. Cuộc hôn nhân gần nhất cách đây 11 năm là kết thúc rất chóng vánh. Vừa đám cưới xong, tôi phát hiện anh có người khác ở Hà Nội. Về Mỹ, tôi âm thầm làm thủ tục đơn phương ly hôn. Nhìn lại quãng đời của mình, đôi khi tôi tự nhủ, chắc kiếp trước tạo nghiệp nên kiếp này phải trả như một cách để bớt đau, Lệ Thu chia sẻ. Giờ đây, Hồ Lệ Thu đã có cuộc sống khá thoải mái bên gia đình ở trời Tây. Dù đã ngoài 40 tuổi, nhưng Hồ Lệ Thu vẫn đi diễn. Ngoài ra, cô còn dành thời gian để đi du lịch, thưởng thức những món ngon và tụ tập bạn bè. Cuộc sống an nhiên của Hồ Lệ Thu hiện tại khiến nhiều người mơ ước. Nói về cuộc sống hiện tại, sau những biến cố trong hôn nhân, Hồ Lệ Thu cho rằng những mất mát đau khổ trong cuộc sống chính là kinh nghiệm sống của cô. Nữ ca sĩ nghĩ rằng nếu cuộc sống quá suôn sẻ êm đẹp, có lẽ cô không đủ chiều sâu và trải nghiệm để hát được những ca khúc mang đầy tâm sự. Giọng ca tình đến tình đi bộc bạch, mỗi lần vấp ngã và đổ vỡ đều là những dấu ấn không bao giờ mình quên được. Mỗi khi đổ vỡ hôn nhân, mọi người thường giữ lại những vết thương trên người. Hàng ngày họ cứ nhìn vào vết thương đó và đem nỗi niềm không vui vào cuộc sống. Còn Thu thì không như vậy. Dù đó là dấu ấn trong cuộc sống, nhưng khi nhìn vào đó, Thu lại cảm ơn những bước ngoặt đó để mình có được ngày hôm nay. Nếu ngày xưa Thu quá hạnh phúc, chắc khán giả sẽ không thấy Hồ Lệ Thu của bây giờ. Có thể Hồ Lệ Thu đã là cô nội trợ đang ở nhà từ cuộc hôn nhân đó. Qua những thăng trầm, nói về hạnh phúc hiện tại của mình, Hồ Lệ Thu bày tỏ, hạnh phúc chính ngay giây phút mình đang sống. Nhiều khi ở nhà, Thu chỉ cần nấu một bữa cơm ngon cho gia đình, cho con mình là Thu đã cảm thấy hạnh phúc rồi. Mỗi khi thức dậy, Thu vẫn còn được thở, được mỉm cười. Đó là những giây phút mình được sống cho chính mình, đừng tìm những gì xa xôi.